cái xe BG1 á, mình chế một cái công tắc kế bên cái chìa khóa để mở yên nè. Mục đích á, là để đó mình không cần phải rút cái chìa khóa ngoài trước ra để cắm vô đây mở yên nữa, mà mình chỉ cần bấm nè đó là nó mở yên luôn ha. Đó, thay vì ở đây là cái chìa khóa, cái chìa khóa zin nè, đúng không? Mình đang mở khóa đi, mình đang mở khóa mà mình muốn mở yên, bây giờ mình phải tắt chìa khóa, rút chìa khóa ra, đúng không? Rồi mình cắm vô đây đó, mình mở yên, thấy không? Thì thay vì bây giờ không cần chìa khóa nữa mà mình đang mở khóa luôn, đang mở khóa mình muốn mở yên sao không cần rút chìa khóa ra đó, thì đây mình có cái nút này đây, bấm vô là nó mở yên, thấy không? Bấm vô mở yên. Rồi, hôm nay mình giới thiệu đến anh em một cái tính năng nó cũng nho nhỏ thôi nhưng mà nó rất là hữu ích ha. Anh em có thể thấy ở đây mình có một cái công tắc led nè đó, khi mà mình ấn vô nè đó là sẽ giúp cho mình mở yên lên mà không cần phải rút chìa khóa ra để cắm vào cái ổ khóa ở đằng sau cái cốp này ha. Mình chỉ cần mở chìa khóa lên rồi bấm nút là nó sẽ mở yên ha. Đây anh em có thể thấy ha, ổ khóa đang mở rồi, mình chỉ việc bấm nút thôi. Do là cái xe này mình lên ổ khóa smart key rồi cho nên là anh em nhìn thấy có thể là chưa có hình dung được. Anh em hình dung cho mình nè, ở trên cái xe zin của mình á là sử dụng chìa khóa, thì có phải là khi mà anh em mở khóa lên rồi ha, anh em mở khóa lên, anh em muốn mở cái yên xe này, có phải là anh em sẽ rút cái chìa khóa từ chỗ này cắm vào đây và anh em mở không? Còn bây giờ anh em chỉ cần mở khóa thì ở đây nó đã có điện rồi nè ha. Cái đèn công tắc này nó sáng lên, có nghĩa là nó đã có thể sử dụng để mà mình mở yên nè. Bấm nè, đó là nó sẽ mở yên ha. Bấm nè, mở yên ha, rất là tiện ha. Anh em không cần phải rút chìa khóa ra nữa đâu, mình chỉ cần mở khóa lên, muốn mở yên thì mình bấm nút, vậy là xong. Rồi, anh em có nhu cầu độ cái công tắc này để mở yên cho xe thì liên hệ Hoàng Chí Shop nha. Mình có nhận làm cái công tắc mở yên điện này. Rồi, xin cảm ơn anh em đã theo dõi video clip. Xin chào và hẹn gặp lại ha.